Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu. Ví dụ như ở đây tác giả người ta có làm được một cái video về như thế này nha. Đó, về con cá nó như này nha. Ok. Đầu tiên chúng ta phải thêm một cái layer trong Photoshop. Chúng ta phải tạo được một cái con cá như này nhá. Mình sẽ ấn lệnh nó solid này. Mình sẽ quay nó về đây một góc đây một tí đây, cho nó như này đây. Ok. Sau đó thì mình sẽ xem một cái com mới nha các bạn. Ok, mình sang com 3 đi. Khi sang com 3 thì mình sẽ kéo com 2 xuống, được chưa? Mình kéo com 2 xuống, được rồi. Sau đó trong com 2 thì mình bắt đầu tạo cho nó 5 cái mét như này nhá. Đây là trong com 2 thì mình sẽ tạo cho nó là 5 cái mét như này nha các bạn. Sau đó thì chúng ta mình thoát ra đi. Sau đó mình phải vào ứng dụng Windows, chọn vào Dark Parcel nha. Đó, các bạn thể chọn vào Dark Parcel nha. Phần mềm khởi động lên thì chúng ta lựa chọn sang ô số 2 đây. Link đây, link con trên này. Rồi mình đây. Sau đó ta chỉ ấn chức năng Earthbound thôi. Thì lập tức là phần mềm nó sẽ tính toán cho chúng ta được 5 cái điểm như mà chúng ta đang mong muốn, được chưa? Chúng ta sẽ tạo được một cái com như này và tạo được 5 cái điểm Earthbound như này nhá. Rồi, pin nó như này nhá. Đó, do Dark Parcel nó tính cho mình. Vâng, xin chào mọi người nhé. Tiếp theo là chúng ta vào cái portion như nó nhá. Ví dụ như ở dây đầu tiên, dây số 0 thì mình sẽ cho nó bằng nhau. Và mình sẽ cho dây số 2 đi, mình cũng sẽ cho nó bằng nhau, được chưa? Và dây số 4 mình cũng sẽ cho ở chế độ mặc định này nha. Đó. Còn khi bắt đầu về dây số 1 thì mình mới bắt đầu ấy nha. Mình cho về dây số 1 đi. Mình đây. Dây số 1 thì cái portion này đi. Mình sẽ cho nó đây. Ví dụ như 540 đây, mình sẽ cho nó thấp xuống, được chưa? Mình sẽ cho nó thấp xuống. Đó. Rồi. Ví dụ như mình sẽ cho nó lên trên thì thành như này đúng không? Thì nó không được, mình sẽ cho nó thấp xuống như này đây. Tùy vào thẩm mỹ của từng người nhá. Tiếp theo ở điểm này thì mình cũng lại cho nó thấp xuống như này một tí. Ở điểm tiếp theo thì mình cũng lại cho nó thấp xuống như này một tí. Đó. Ok chưa? Ok. Khi đấy thì cái điểm số 2 này của mình sẽ Ctrl C, được chưa? Mình sẽ copy nó sang góc này. Có Ctrl V phát. Không được. Mình cần phải Ctrl Z lại, được chưa? Khi như này thì mình phải ấn về đây đi. Mình về đây đây. Mình sẽ ấn Ctrl C này. Và đến cái portion đây. Mình sẽ ấn Ctrl V. Rồi, chưa được rồi. Đây, Ctrl C này, Ctrl V vào phát này. Ctrl C này, Ctrl V này. Cái này do cái đắc này nó chưa cho chúng ta cóp vào như nãy như của mình thì đây, ta phải làm thủ công thôi. Ctrl C, Ctrl V. Ok. Khi đấy thì chúng ta sẽ có được cái hiệu ứng như này. Đó. Những con cá nó nhảy lên nhảy xuống nó kiểu như này. Trông thì có vẻ nó. Còn này phải sửa lại rồi. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ phải chấp nhận kéo thủ công nha. Như đây. Tắt đi. Ví dụ như ở vị trí này đi. Mình sẽ nhấp nó vào hình số 4 này. Mình sẽ kéo nó ra đây một tí, được chưa? Mình sẽ nhấp vào điểm số 3 này. Mình sẽ kéo ra đây một tí. Mình nhấp vào điểm thứ 4 mình sẽ kéo ra đây một tí. Và điểm số 5 mình sẽ kéo ra đây một tí. Khi đấy thì mình sẽ có được cái hiệu ứng là giống chú cá đang bơi đó. Được chưa? Khi đấy thì mình sẽ có được cái hiệu ứng như này nha. Đó. Ok chưa? Đây. Đó. Ok. Như vậy chúng ta sẽ có được cái kết quả như này. Nó sẽ chạy như này nha. Đó. Chúng ta sẽ có được cái kết quả nó chạy như này rồi. Thì tiếp theo đó thì mình tạo ra cái com mới đi. Giờ mình sẽ kéo cái com 3 xuống. Đó, hình con cá đây. Và mình sẽ kéo thêm cái bức ảnh này xuống đi. Đó thì các bạn đã có thể thấy là cái com 3 này, ví dụ như bây giờ mình sẽ cái bức ảnh này mình cũng chỉ cho nó nhỏ lại tí nhỉ. Ok.
Đó, nó tầm như này thôi. Rồi cho cái dây này ngắn đi. Thì mình cũng bắt đầu cho cái con cá này nó nhỏ đi một tí. Đó, mình sẽ cho nó vào cái góc như này. Đó, mình sẽ di chuyển nó ra đây. Ok. Khi đấy thì mình sẽ có được một cái bức ảnh như này. Đây, mình lại phải vào tham remap cho nó thôi. Khi đấy thì mình được quyền kéo nó lên đây cho nó, được chưa? Đó, mình sẽ được hình cái chú cá nó sẽ di chuyển kiểu như này. Đó. Ok, được chưa? Rồi. Sau đó thì mình gọi là copy liên tục mấy cái chú cá này ra nữa, thì chúng ta chỉ cần sắp xếp làm sao cho nó khéo léo. Chúng ta có thể sắp xếp làm sao nó khéo léo thì chúng ta có thể tạo được một cái video, một cái hiệu ứng. Đó, đây, ví dụ đây. Đó. Mình cho vào chú cá này, mình lại cho chú cá này quay đi. Đó. Thì mình sẽ có được các hiệu ứng nó đơn giản như này thôi. Đó, ok chưa? Thì việc làm video về chú cá thì nó cũng chỉ đơn giản như này thôi. Nó không có gì gọi là quá phức tạp. Đó. Ok.